bao người chỉ cần ấm em dậy cùng chung giấc là anh vui lắm. Đám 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 cưới, đám cưới vui ghê, tia ma tiếp khắp ngọn đèn, chú bác sống rất năng lên. Chúc phúc sẽ có những thứ cao sang, chỉ ước sớm tới nhà nàng, thức tới sáng được nhau luôn. Mua heo nạp tài, nói cho thầy không phải ăn theo mấy thằng trong xóm, nó khen em đẹp hoài nên là anh tranh thủ cả đủ đêm nay, bỏ bia bỏ cụ bỏ những đêm say, biết thương em tận mặt chủ thêm hay, lấy cái tấm thân này cho bao phủ tim ai nè nghe là quái, vượt lối trong mùa mình sẽ thêm nhà máy, xin năng kiếm tiền sau cái giờ gà gái, cùng mấy thằng bạn tập cái sống dây nhân cùng cái đám chơi tâm lý sẽ gặp nhà gái được cái thoải mái là sung sướng tâm trai, kiếm giấy cứ không có lăn tay, thì vui mình chỉ đến tâm hai chuyện tình đôi đứa chờ mong văn thôi. Lớn hơn nhiều rồi anh muốn sang nhà người gặp mặt mà thưa ba bình thường không cao sang nhưng có tấm lòng vàng đám cưới vui rộn rèn nhà mình kết thông già thương cũng lâu rồi dù hồng lấy qua dâu mây núi cùng leo mây sông cùng chèo không giống bao người chỉ cần ấm êm dây cùng chung giấc là anh vui lắm. Khách rộn ràng, chú bác xâm xích nâng ly. Chúc phúc sẽ có những thứ cao sang, chỉ ước sớm tới nhà nàng, thức tới sáng được giàu luôn. Thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư, ông cười rất tươi. Hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ chính thức được làm xuôi. Chúc mừng cô dâu mới, vô trong phần cấm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Một, hai, ba, vô. Ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày phải uống cho thiệt đa. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình.
Ngày hôm nay xóm mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư, ông cười rất tươi, hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông từ giờ chính thức được làm xui rồi đó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vô trăm phần trăm ta chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày uống cho nó thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình bảo đảm là linh đình. Bye.
chưa nắm mai. Em cũng như tình đầu vì dầu anh thương em quá. Hey mà Du, anh muốn sống bên cạnh em. Vui hết hôm nay, nhạc bập bùng ngày mai vui tiếng. Đón em về quê, sẽ ăn được nhiều món ngon. Trái đất không ngừng quay tròn, thì niềm vui sẽ luôn luôn còn. Thì niềm vui sẽ luôn luôn còn.
bà con đây ăn bà cô bác rồi ăn quà rồi bên đó đây trong mình nhát luôn cái lại hết bây giờ cá ăn cá rồi rất cụ mời rất cụ mời trước chú bà tặng quà mới có cụ mời chứ rất cụ mời tặng quà rất cụ mời tặng quà đâu có đưa quà tặng ngủ uống luôn giờ đó tặng quà bỏ đi ngoài rồi cái nhắm một cho mấy cái quà rồi đứng sát sát vô chú ghế luôn chú ơi chú đứng sát sát rồi dịnh vô có không bị cái chụp tấm hình nghe quay phim cái rồi đúng rồi rồi nhìn cái đây chú ghế rồi rồi 2 3 rồi lấy cái ly rượu mời chú luôn đây đây góc đây đây chú ghế rồi rồi chúc nhận cái ly rượu nhìn đây nhìn đây luôn chú ghế ơi rồi mời bà nội kêu ngoại nhìn ngay đây luôn kêu ngoại nhìn ngay đây luôn chú ghế ơi ngoại ơi ngoại ơi ngoại ơi ngoại ơi bà ngoại nhìn nghe máy em coi nha rồi 2 3 rồi đến bà chính đi tôi cũng lớn hơn heo đưa đưa đi đưa đi chú ghế ngoại bà chính đi ba luôn ăn không ăn nữa bây giờ lấy cái một cái ly cái chung cái ly đại gì đổ ra rồi bà ngoại ơi nhìn đây bà ngoại ơi đúng rồi chú ghế cười tươi luôn chú ghế ơi à hai triệu ba hai ba để sáu tờ như vậy không biết nay có cái dĩa không có cái dĩa không rồi dĩnh dĩnh vô cái người mua biết mua cho bao người ta giờ nó mua cho tao biết mua cho bao cho bạn mua gì mua rồi vô dĩnh vô đứng xếp qua đây xíu chú ghế 2 3 tươi rồi mời bà chính ly rượu thôi bà chính ơi chính rồi bà chính ơi rồi bà chính ơi nhìn ra đây con nha 2 3 rồi tôi cái nhà rồi phải vợ đi rồi chính nhà mời bên nội đi mày hết được bên không mày bên nội trước à không không qua không biết thầy không mời bên nội thôi nhận quà từ đó rồi đúng mình từ ba ngồi đó rồi chính ơi nhìn cái đây ngon luôn nha rồi bà ba bà mời nữa hết đi rồi lấy cái dĩa đựng lên cho nó đánh luôn á ba đánh rồi có quay phim rồi chụp hình quay téo rồi nhận cái ly rượu nhìn ngay đây con luôn nha 2 3 chú ghế cười tươi lên chú ghế ơi đúng rồi rồi bỏ tiền vô cái dĩa lên con luôn đó vậy đó cho nó là gì đó đi đứng sát sát cho chú ghế luôn coi chưa hết bên nội thôi ơi con đưa lên chú ghế rồi rồi lên lên đó anh con cái luôn chú đúng rồi sẵn mình nhận ly rượu luôn sẵn mình nhận ly rượu luôn tại vì có quay phim lên đó nhỏ đẹp chú ơi lên giùm con cái đi tám nè nó tám nè rồi rồi nhận mời ly rượu luôn chú ghế rồi bác tám đợi xíu bác tám ơi rồi nhìn cái đây em cao luôn nha 2 3 đúng rồi rồi dịnh dịnh vô cái chú ghế rồi bác tám ơi dịnh vô cái phần quà cái con chụp tấm hình cái nha 2 3 rồi lấy cái ly rượu luôn chú ghế ơi rồi nhìn cái đây coi cái bác tám ơi đây đây 2 3 ok rồi hết luôn bác tám ơi rồi nhìn cái đây con nha 2 3 rồi con lý rượu có lý rượu đó chưa đứng sát vô đúng rồi rồi nhận lý rượu phải uống hết nha anh luôn đó vậy mới ghê nha không phải không có này
Rồi đeo luôn chị Hai ơi. Rồi nhìn cái đây con nha. 2 3 tươi. Đúng rồi. Cái gì ba đâu vô đi. Rồi ly rượu luôn. Thiếu ly rượu, ly rượu rồi nhìn cái đây con cái luôn. Rồi. Vô luôn, từ đưa, đưa đưa tay chú ghế luôn, đưa tay chú ghế, đưa tay chú ghế luôn, đưa tay chú ghế luôn anh. Cầm đi, đi. Cầm hai tờ anh con. Hai tờ. Hai tờ hỏi này. Một tờ. Rồi những cái này con nha. Đúng rồi. Đứng sát vô luôn anh. Rồi chỉnh vô cái chú ghế, chỉnh vô phần quà cái chú ghế rồi. Anh ơi nhìn ra đây giùm em anh ơi, chỉnh vô anh ơi. Đúng rồi. Rồi đi ngủ luôn, đi ngủ luôn ghế. Một chai. Rồi anh ơi nhìn đây. Rồi một ly. Thấy ghi lộn họ không, không có tiền để kiếm mà. Một chai là một ly. Nhìn thấy đâu anh Hai ơi. Đúng rồi, anh sát vô anh Hai, đứng sát vô anh Hai. Anh Hai nhiêu? Hai tẹo, hai ly. Một tẹo. Nói chừng đó chơi đi. Anh ơi anh chặn ly ngủ đi anh. Ngủ mấy vậy. Trời ơi. Nhìn thấy đâu anh ơi. Rồi chai, chai ơi nhìn đây là. Ừ đúng rồi, rồi. Ừ. Rồi rồi nhìn cái đây con luôn gì ba, chỉnh chỉnh vô cái gì ba ơi. Đúng rồi. Rồi. Ly rượu nữa, ly rượu nữa. Dì ba, dì ba còn ly rượu nữa dì ba ơi. Thôi dì ba ra rồi thôi. Nhiều nhiều. Bổ tư cho con 5 tờ. Đó. Rồi nhìn cái đây con cậu đó ơi. Rồi gót cái hai ly. Rồi nhìn cái đây nhận cái ly rượu nhìn cái đây con luôn. Rồi đúng rồi. Rồi. Năm tờ 2 triệu rưỡi. Trời ơi đắt bà thú. Vậy mà vô luôn chị Năm ơi. Rồi đeo đeo luôn giùm con nha. Đúng rồi. Rồi chú ghé nhìn đây. 2, 3. Rồi nhận ly rượu nữa con ơi. Rồi nhìn cái này con cái nha. Rồi. Sao cho vàng mặt buồn dữ hả? Vô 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 má. Rồi 2, 3. Tươi lên. Kỳ ha. Chị Sáu đứng sát vô con nha. Rồi đây nha. 2, 3. Tươi lên, tươi lên chị Sáu ơi. Đúng rồi. Mấy tờ báo luôn chứ. 10 tờ. Rồi mình nhận. Rồi nhìn cái đây con nha, nhìn cái đây. 2, 3. Rồi. Uống miếng đi sao ơi. Không cho điếm nha con. Trời trời không cho điếm nha. Sao? Thôi điếm à. Không điếm à. Trời trời không cho điếm à. Mà vui vui lên nha. Rồi đây. Rồi ly rượu nữa, ly rượu nữa chú bé ơi. Cầm ly rượu đây uống hết luôn á. Go ahead. Rồi. Dạ quá rồi. Cũng phải lấy gì con, cũng phải lấy lợi à. Bắt quá tan nha. Cũng phải lấy lợi à. Cũng phải lấy lợi gì cháu. Không phải vào khó. Rồi
rồi nhìn đây có cái có chính rồi, rồi đeo luôn. Rồi nhìn đây nha, 2, 3 cứ tới đây có chính rồi. Còn ly rượu nữa. Trời ơi. Rồi nhìn cái đây con luôn nha, 2, 3 cười tươi lên chú ơi, vui vui lên nha. Rồi nhìn cái đây con luôn, rồi tươi, ok. Uống miếng đi, uống miếng đi. Em cái tài con mới biết được kia. Rồi đeo luôn, rồi nhìn cái đây con nha, 2, 3 rồi ly rượu nữa chú gái ơi. Rồi nhìn cái đây luôn nha, 2, 3 tươi. Đúng rồi, cho vàng phải cười tươi. Ê, uống luôn, uống luôn. Lấy mình đi. Lấy mình đi. Nè, lấy mình đi. Nè, lấy mình đi. Rồi, anh lên đây, nhìn cái đây luôn nè. 2, 3, đúng rồi. Rồi, gót cho bé đi luôn nha, chú gái ơi. Đúng như thế luôn con. Ừ, đúng rồi. Rồi, uống luôn rồi. Đúng không? Rồi nhìn cái đây, cho mèo luôn anh ơi. Đúng rồi, chỉnh chỉnh vô cái phần quà cái nè. Ừ, rồi nhìn cái đây. Vui lên, vui lên. Nhìn ly rượu nữa, vậy. Rồi, giờ nhìn đây luôn anh ơi. Đúng rồi. Rồi đây. Rồi nhìn thấy đâu em á thôi. Ok. Rồi ly rượu nữa. Rồi nhìn thấy đâu anh ơi. Đúng rồi. Ok. Rồi đổ lấy chú rể nè. Chú rể nhậm được mà. Lấy cô ba. Rể này phải lấy lại. Lấy này là mấy tờ. Rể bị sao không có. Rồi, nhìn cái đây luôn. Ok. Chúc mấy này anh. Chút nữa bắt được rồi. Dính vô cái anh Tư ơi, nhìn đây giùm em anh Tư ơi. Đúng rồi. Rồi, còn ly rượu nữa anh Tư ơi. Rồi, nhìn đây luôn nha. Đúng rồi. Ok. Hết luôn anh Tư ơi. Đúng đi. Chưa, còn mấy thai còn 3 Tư nữa. 3 Tư này đây. Rồi, nhìn cái đây luôn, giùm em cái anh là chỉnh chỉnh luôn. Đi số bài tỷ nữa. Là đổ đi. Đổ ra. Rồi nhìn cái đây giùm em cái. Đúng rồi. Còn ngủ không? Còn ngủ không? Còn hết rượu luôn rồi. Rượu đó thì đủ cắt cho em đâu. Cái gì cũng chăm đi này cho nước. Thì tự chăm luôn hả? Không phải kêu đó, không phải kêu đó đâu. Đây đó. Cầm đi rồi mà em biết còn lộn vậy. Rồi, nhìn đây, tươi, đúng rồi, ok. Đúng rồi. Đúng rồi hả? Đúng rồi. Đúng rồi. Từ từ anh ơi, từ. Đúng rồi, rồi. Lấy cái này chợ cho mình tay. Cầm lên đây. Có tài rồi, có tài. Có tài có quyền với mày. Hết tài không hết nha. Tài không hết nha. Rồi đây, tươi. Okay. Rồi đợi xíu anh đi chủ đó. Hãy để tính chào, Anh để cà nắp chiều quá. Rồi, nhìn cái đây luôn, nhìn cái đây nè. À, đúng rồi. Rồi, hết luôn. Tới bài kìa. Chưa. Thầy hãi.
Thôi đi ba hôn thì đừng đi thấy ải, có thấy ải đâu. Rồi nhìn đi. Rồi tắm đó nha. Rồi ly rượu luôn, ly rượu luôn. Rồi tắt tắt lên nha, tắt lên nha. Rồi chị nhìn đây giùm em nha. Hai ba tư lên chú ghế. Đúng rồi, rồi. Anh lên. Nhìn đây giùm em cái anh. À đúng rồi, đúng rồi. Rồi ly rượu luôn chú ghế. Rồi nhìn đây luôn nè, nhìn đây cái nữa nha. Đúng rồi tươi. Ok. Em bảo thôi về đi giải trưởng mai sau á. Bà làm gì đó? Cái kìa. Bà làm gì đó? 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 Rồi chú nhận cái ly rượu bằng một tay thôi chú. Rồi nhìn cái đây giùm con cái nha. Rồi 2, 3. Rồi chú khoan uống nha, từ từ uống chú. Chú từ. Rồi lấy ly nữa mời mẹ luôn. Để cho ba mẹ cùng ly cái. Rồi nhìn cái này con luôn nha, phải qua chú ghế nhìn đây. Rồi chú ghế qua rồi, chú ghi ghi giữa là rồi ba mẹ mình cùng đi giùm con cái rồi nhìn cái máy luôn nha. 2, 3, cười tươi lên nè. Rồi. Trời xong. Rồi lấy tiền đem vô két. Rồi coi chừng ghế chú ghế. Trời ơi có tờ 2 tỷ đánh nhau. Nắng nha, nắng nha. Chú bỏ cái sắc là hơi mệt. À chú gãy gãy nhìn ngay cái chú gãy. Chú vui lên chú gãy ơi. Dẫn lối đôi ta hữu duyên hồng trần kiếp này, hẹn thề mình bên nhau dẫu trăm ngàn bể dâu. Kia những cánh bướm xinh xinh đậu trên những đóa hoa thơm đã chứng minh cho tình yêu chúng ta. Em có biết bao đêm anh nằm thao thức vì em, nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trăng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết quyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tưới cách duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ắp tiếng cười trẻ thơ,
mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Anh nằm thao thức vì em, nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trắng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng trầu cao tưới cất duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thê, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng trầu cau tưới cất duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thê, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu.
thằng chồng, chồng đời anh hứa sẽ không hài lòng. Kết thông gia nhà ta, từng chân từng chân qua gương dâu, bằng lòng anh sáng kinh mây muốn theo cao châu. Mãi mãi không đổi thay, tình này mình trao em đang say. Tình hình hiện tại có vẻ khá cằn, cứ nghĩ về em bao đêm thao thức nè, bứt rứt bần thân tay chân nè. Anh thương là thương em thiệt nhưng mà còn chưa biết ngày nào em mưng. Cho anh hỏi là mấy giờ em ngủ, để anh thủ sẵn trước biết đường canh. Tội đi chơi một mình mà không ngủ, đêm nay lạng quạng trong mơ lại gặp anh. Đâu có ngại gì đâu, mấy sông anh cũng lội, dù mấy núi mấy đèo anh cũng qua. Bởi vì thương nên là anh chấp hết cho chọn chữ tình chữ nghĩa của đôi ta em ơi. Anh dắt em đi nhọc nhằn nào đâu xá chi cần ta chung lòng. Nguyện thề trọn đời mặn nồng dậy tơ hồng dệt mộng quyến ương. Về nhà trong một ngày lành cho đôi mình đẹp tình yêu thương. Chẳng chờ gì nữa em ơi, mình làm đám cưới nhanh thôi. Bà con cô bác hai bên cứ mong ngày ta sánh đôi. Cầu cao xin lễ sang thăm, giờ lăng thanh tốt 25 là đẹp cuộc tình cho đôi mình bạc đầu trăm năm. Xin em chớ lo dẫu còn nắng mưa dài dầu, dù giật đôi dù sao rơi anh thương em nhớ trên đời. Chẳng chờ gì nữa em ơi, mình làm đám cưới nhanh thôi. Bà con cô bác hai bên cứ mong ngày ta sánh đôi. Cầu cao xin lễ sang thăm, giờ lành thanh tốt 25 là đẹp cuộc tình cho đôi mình bạc đầu trăm năm. Bye.
đêm nay ta say ta mãi thắng hai. Không còn em là đời anh chẳng ý nghĩa gì, thế nên anh phải cố gắng. Bồng ba ngoài kia chục năm giờ cũng đã có dư gom về quê cưới nàng. Mời em đi về quê anh, treo xuống Ba Lá, ngoài xa ra ngoài hồ ca mình cùng ta. Được nhìn em luôn cười vui là đời anh mãi luôn em mình. Muốn em là má của con anh ở sau này, muốn em là con của tía má anh lâu dài. Nhất bãi thiên đình, nhì bãi cao đường, phù thề giao bãi đêm nay ta say ta. Chân chất dân nhà anh cứ đi bằng chân đất không sao, trưởng đàn thân nhất lũ nhóc mang bên giống qua đèn cần tất lâm vô miền Tây. Không có như còn phải dễ, chỉ cần gặp đầu anh luôn luôn cho phải lễ. Ba con lỗi sớm hồi ba em tai ghế, một đời yên ngắm khi có được chàng trai quê. Vậy nào người ơi ga gáy, dậy đi dậy đi nè, dậy ăn cái gì cho nó. Rồi mình lên xe qua tới thưa mẹ cha một bài ca hay bên nhà các thông gia. Mời em đi về quê anh, treo xuống Ba Lá, ngoài xa đá ngoài hồ cá mình cùng ta. Được nhìn em luôn cười vui là đời anh mãi luôn an bình. Muốn em là má của con anh là sau này, muốn em là con của tía má anh lâu dài. Nhất bãi thiên đình, nhì bãi cao đường, phù thề giao bãi đêm nay ta say ta. Qua ngàn vạn anh giờ đây đã đến lúc rồi, chúng ta chung một nhà thôi. Nơi đâu bình yên bằng tình yêu của anh đối với em, không một câu dối gian. Muốn em là má của con anh là sau này, muốn em là con của tía má anh lâu dài. Nhất bãi thiên đình, nhì bãi cao đường, phù thề giao bãi đêm nay ta say ta mãi. Tay có đem phần nữ trang thêm cho cô dâu. Thạch thiến 6 chỉ vàng 18, bộ sinh đen 18, 6 chỉ 1 chiếc nhẫn là 3 chỉ vàng 4, tổng cộng là 9 chỉ. Tiền xong rồi cũng phải nếp là 20 triệu. Như vậy là hôm nay ở bên nhà tay để cho nữ trang thêm cô dâu, vậy là 6 chỉ vàng 18 là dầu xi men, và chiếc nhẫn 3 chỉ nữa là vàng 24, và phụ cuộc tiệc nước hôm nay để ước dâu là 20 triệu. Như vậy thì cái phần nói rõ, hồi nãy thì mình không có nói cái đó trước được. Như vậy giờ cái phần của cô dâu nữ trang thì tôi đã nhận. Còn cái phần tiệc nước hôm nay, chủ hôn nam và chủ hôn nữ bên nhà gái nhận hay không, nói đoạn phát một. Nam chủ hôn nữ bên nhà trai. Bây giờ cái phần cho cái nữ trang đó, cô dâu, thì cô dâu nhận. Còn cái phần tiệc nước hôm nay thì chuyên gia để gửi lại. Rồi. Sống anh khác xưa nhiều lắm, cho anh cảm nhận tình yêu lớn lên đôi thay từng ngày.
quỳ chẳng từng giây phút khi có em bên cạnh. Tìm được em là điều vô giá nhất trong anh hàng ngóng. Ở bên em bao muôn phiền lo lắng trong anh tan biến hết, chỉ có nụ cười hạnh phúc ở trong trái tim mà thôi. Em hãy nhắm mắt lại nhận lấy đinh hôn của anh thật lòng, vòng tròn tình yêu của chiếc nhẫn cưới sẽ minh chứng tình yêu anh dành cho em. Trong đời anh cho anh cuộc sống mới đầy ấp tiếng cười rộn vang, cho anh sự bình yên thật ấm áp mỗi khi đêm về, cho anh ngàn nụ hôn chắp cánh ước mơ bay thật xa. Em sẽ là cô dâu hạnh phúc nhất trong đời anh, dẫu vui buồn gian khó hai ta sẽ cố gắng vượt qua. Anh sẽ là bờ vai bây giờ hôm nay tôi xin lặp lại cho quý ông bà cô bác nội ngoại ở bên nhà gái để nhận rõ hôm nay là cái lễ thỉnh kỳ đã xong, như vậy rước dâu và nội ngoại bên nhà gái nếu ai đưa chú rể về thì đưa thì ra trước, rước thì ra sau. Bây giờ những người mà đưa chú rể về tập hợp ra trước, đi trước đi, ra trước. Còn gì mà tính em ơi, thôi lên kiều quá với anh. Đời này được có bao lâu, yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay, ta sẽ xứng nhau mình ơi. Còn ông từ làng bên đã kết hôn kìa, em ok là anh sẽ rước em về. Mình thừa ba má tính cái chuyện trầu cao, một lòng son sắc nguyện trọn đời mình bên nhau. Em xinh tươi hồn nhiên lứa tuổi trăng tròn, anh 25 tuổi xuân cũng đã hao mòn. Bảo phòng ba chẳng lo ta sát giai kề, thật tha chất phát đầm tình chàng trai quê. Còn gì mà tính em ơi, thôi lên kiều quá với anh. Đời này được có bao lâu, yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay, ta sẽ xứng nhau mình ơi. Quê hương anh đồi xanh bát ngát yên bình, quê hương em cỏ hoa thơm ngát hương tình. Xe tôi duyên thành đôi hai đứa chúng mình, mang kiều hoa anh tới đưa nàng mà về dinh. Em xinh tươi hồn nhiên lứa tuổi trăng
tròn. Anh 25 tuổi xuân cũng đã hao mòn. Bảo phòng ba chẳng lo ta sát dai kề. Thật tha chất phát đầm tình chàng trai quê. Còn gì mà tin em ơi thôi lên kiều quá giới anh. Đời này được có bao lâu yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia ông bà ta sẽ vui. Tiệp hồng ngày cưới trao tay ta sẽ xứng nhau mình ơi. Quê hương anh đồi xanh bát ngát miên bình. Quê hương em cỏ hoa thơm ngát hương tình. Xe tôi duyên thành đôi hai đứa chúng mình. Mang kiều hoa anh tới đưa nàng mà về trên. Còn gì mà tin em ơi thôi lên kiều quá giới anh. Đời này được có bao lâu yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia ông bà ta sẽ vui. Tiệp hồng ngày cưới trao tay ta sẽ xứng nhau mình ơi. Gái lớn gái chồng ông bà ta nói thì luôn luôn đúng chứ đâu có sai. Em ơi ngày mai, em ơi ngày mai theo anh về Vinh đi. Hai bàn tay trắng anh sẽ lo lắng cho em hết đời. Vì yêu em nên anh mới lo làm, vì thương em nên anh hớ chơi bời. Về bên nhau ta xây hạnh phúc lâu dài, về bên nhau ta xây tương lai người ơi. Dân chơi xứ biển em là con gái của cái vùng sông nước, cái trường lưu thủy và đại hải thủy. Đường nào con cháu mình cũng có phước. Ơn trên đã tính ra trước một bước thì ngại gì đâu mà anh không rước. Cưới vợ không phải là ván mạt trượt, thằng có ba bích thằng đó đi trước. Anh có mơ đất mấy ngàn hecta, thú vui ta nhã là trồng thảo dừa. Đợi em dưỡng ngang phải gọi là mướp mê lem mê lem. Có một vết xứ là áo bà ba trong gió lướt trước, nhiều lúc huyết áp anh muốn suy nhược. Bà con lối sớm họ chỉ biết ước họ khen thằng này ngó bộ mà được. Ông già anh thích chơi lan đột biến còn má của em tay chơi cá coi. Lúc ở không đánh bài tươi sắc với mấy bờ trên cô rác xin bôi. Cành chua cá lóc mà anh ăn không ngán thì em nguyện nấu cho anh cả đời. Nhưng mà lương tháng thì anh không được giấu để em sắm vàng như vậy mới lời. Anh cũng không có chiếc G63, tài sản của anh là quay em pha. Chiều chở em đi mua cà rá ngon ngà cầu hát tích tích tình ta. Hãy subscribe.
dắt anh theo em về mà miền Tây. Thằng Tí nó hóng chuyện ai về làng mình đây. Dưới chỗ em nơi đây nhiều mồi hay, anh cứ nhậu thoải mái có sỉnh em vào thay. Ý kìa chú ba đem qua thêm con cá lóc, cá này nướng chui ăn ngon lên tới nóc. Mà ở dưới miền Tây ta nhậu ngon hết say, nhậu không thấy trời mây, không say là không về. Ha, nghe em hát dân ca, người từ xứ xa cứ yên tâm em đây thật thà. Chẳng có
tôi đại diện cho bên nhà gái cũng kinh kích trần lên với ông chủ hôn nam nhà gái và chủ hôn nữ bên nhà gái. Như vậy hôm nay cái hành trình đi rước dâu bên nhà trai, tôi đại diện về dòng họ bên nhà gái đã đưa chú rể về đến nhà. Chỉ nửa cưới thôi. Ba mẹ em thường hay hỏi ta yêu nhau giờ sao rồi, nào mình có đưa nhau cũng trông nồi. Giữa vạn người gặp được đâu dễ anh ơi, cuộc đời dài đến mấy nên thôi ta cứ bên nhau. Cuối năm này về nhà cùng với em đi, chờ đây ông bà ngóng rồi lại qua hết xuân thì nắm tay nhau mình cùng dẫn lối nhau. Của chúng ta cũng không nằm ngoài quy luật ấy, được sinh ra, lớn lên, học tập và làm việc. Trong quá trình học tập và làm việc, đôi bạn đã gặp gỡ. Thế là tình yêu của họ đã đâm chồi nảy lộc và đơm hoa kết trái. Được sự cho phép và đồng ý của gia đình hai bên, hai bạn đã quyết định chọn ngày 12 tháng 3 năm 2023 nhằm ngày 21 tháng 2 năm Quý Mão là ngày lễ kết duyên. Vâng, và bây giờ xin mời tất cả quý vị chúng ta cùng hướng mắt về phía lễ đài để chứng kiến phần nghi thức lễ ra mắt của tân lang Phan Tuấn An và tân nương Nguyễn Thị Việt Trinh, và buổi lễ ra mắt xin phép được bắt đầu. An empty street, an empty house, a hole inside my heart. I'm all alone, the rooms are getting smaller. I wonder how, I wonder why, I wonder where they are. The days we had, the songs we sang together, oh yeah. And all my life, I'm holding on forever, reaching for a love that seems so far. So I say a little prayer, trên lễ đài của chúng ta là sự xuất hiện của một đại gia đình hạnh phúc. Sau đây xin mời đại gia đình chúng ta cùng có một lời chào đến tất cả quý quan viên ngày họ ngày hôm nay bằng một lời chào thân thương và nồng nhiệt nhất. 1, 2, 3. Dân, kính thưa tất cả quý vị khách quý, hôm nay là ngày lễ thành hôn của đôi uyên ương Phan Tuấn An và Nguyễn Thị Việt Trinh. Một lần nữa xin thay mặt cho tất cả quý vị khách quý xin gửi lời chúc đến đôi uyên ương được trăm năm duyên tình mãn, bạc đầu nghĩa phu thê. Và cũng không quên thay mặt cho gia đình cũng như là dịch vụ nhạc sống Hoàng Phúc và nhà hàng tiệc cưới Trọng Đạt xin gửi lời cảm ơn đến tất cả quý vị khách quý đã dành thời gian đến chung vui cùng với gia đình trong buổi tiệc ngày hôm nay. Và cũng không quên kính chúc cho tất cả quý vị có được một buổi tiệc thật là ngon miệng, và đặc biệt chúng ta luôn luôn thành công trong cuộc sống, và quan trọng hơn chúng ta có một bầu trời sức khỏe để chúng ta thành công trong mọi lĩnh vực. Và hôm nay trong ngày vui cũng như là buổi lễ tân hôn này, trong sự tiếp đón của gia đình, đặc biệt là họ nhà gái, nếu có gì đó còn sơ suất thì tình thương mến thương, rất mong quý vị hãy thông cảm và bỏ qua cho. Kính thưa tất cả quý vị khách quý, và bây giờ
để chính thức đi vào khai mạc buổi tiệc diễn ngày hôm nay. Sau đây xin mời tất cả quý vị chúng ta cùng hướng mắt về phía lễ đài để chứng kiến phần nghi thức đầu tiên, đó chính là nghi thức khui rượu champagne khai mạc buổi tiệc cưới hôm nay. Sau đây xin mời Đông Hương chúng ta cùng tiến về phía trước chiếc bàn để chúng ta cùng khui rượu champagne, và xin mời hai song thân chúng ta cùng tiến về phía giữa sân khấu ạ. Reaching for the love that seems so far. Khui rượu champagne khai mạc buổi tiệc cưới ngày hôm nay. Kính thưa tất cả quý vị khách quý, nước biển mênh mông không đông đầy tình mẹ, mây trời lồng lộng không phụ kính công cha, tần tảo sớm hơn mẹ nuôi con khôn lớn, mang cả tấm thân này cha che chở đời con. Để có được ngày hạnh phúc hôm nay, đôi bàn của chúng ta nhờ công dụng dục của những đấng sinh thành. Và hôm nay trong ngày vui của mình, đôi bạn sẽ có những dụng dụ để kính dâng lên hai đấng sinh thành. Sau đây xin mời đôi quý hương chúng ta cùng đón nhận hai ly rượu ạ. Nhận những ly rượu mà hai con kính dâng ạ. Con cha như núi Thái Sơn, dễ mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Và cô dâu ơi, Việt Trinh hãy ôm mẹ chồng mình một cái ạ. Dân ôm mẹ chồng một cái và nói với mẹ rằng: mẹ ơi, con cảm ơn mẹ đã cho con một người chồng thật là tuấn tú khôi ngô, và từ đây con sẽ là một nàng dâu thảo của mẹ, và mong rằng mẹ sẽ thương yêu con như chính chàng trai của mình, con của mẹ. Dân, xin mời Đông Hương Lương đón nhận ly rượu thứ hai. Giọt nước mắt khẽ rơi, niềm hạnh phúc vào một cái. Và nói với cha rằng: con cảm ơn cha đã cho con một người vợ thật là xinh, và từ đây con sẽ là một chàng rể hảo của cha. Đó là những ly rượu hiếu thảo mà hai con kính dân. Sau đây xin mời Đông Hương hãy bước vào phía bên giữa sân khấu, và xin mời hai thông gia chúng ta cùng tiến lên một bước ạ. Xin mời hai thông gia cùng nhau nâng ly, và xin chúc cho mỗi thông gia sẽ ngày càng thắt chặt hơn, và chúng ta sẽ mãi mãi cùng nhau nuôi dạy những đứa cháu ngoan hiền. Một lần nữa xin cảm ơn ạ. Xa xa trong giấc mơ, anh vẫn luôn mơ đến ngày.
và kính thưa tất cả quý vị, kể từ ngày hôm nay là ngày 21 tháng 2 năm Quý Mão, đôi bạn Tuấn An và Việt Trinh đã chính thức nên nghĩa vợ chồng, và để kỷ niệm ngày ấy và nói lên rằng từ đây đôi bạn sẽ mãi mãi cùng nhau nắm tay đến suốt cuộc đời. Và sau đây xin mời tất cả quý vị cùng đến với nghiên sức uống rượu giao voi. Xin mời hai đồng đồng chúng ta cùng đọc. Vì anh lấy được nàng để anh mua gạch bát tràng về xây, xây dọc rồi lại xây ngang, xây hồ bắn nguyệt cho nàng rửa chân. Tình yêu mà Tuấn An dành cho Vì Trinh là vô cùng chân thành. Và hôm nay Tuấn An ơi, anh có một câu hỏi nhỏ nhỏ, là trong thời gian hai bạn quen biết nhau á, thường thì trong tình yêu á, thì một nụ hôn hoặc là một cái nắm tay sẽ là một cái tình cảm. Như vậy thì trong thời gian hai bạn quen biết nhau nè, có khi nào mà Tuấn An trao cho Vì Trinh một cái nụ hôn nào chưa Tuấn An? Này Tuấn An phải nói thật nha. Có quý vị ơi, phải nói là thật lòng quá. Và chắc có lẽ là khi trao nụ hôn chắc không có đông như thế này, phải không Tuấn An? Và hôm nay trong ngày vui của mình, cũng như là trước sự chứng kiến đông đảo của quý khách, thì anh cũng có một cái đề nghị nhỏ nhỏ, là Tuấn An sẽ chứng minh tình yêu của mình bằng một hành động, và chắc có lẽ sẽ là một nụ hôn ạ. Được không ạ? Nếu được, quý khách hãy cho một tràng vỗ tay thật lớn được không ạ? Đó là sự đồng ý của tất cả quý khách ngày hôm nay. Và Tuấn An ơi, hôm nay khi mà mình trao nụ hôn với Tuấn An thì nó sẽ mang lại ý nghĩa rất là lớn, đặc biệt là trên gương mặt cô dâu. Hôm nay có ba cái vị trí khi mà hôn sẽ mang lại ý nghĩa cho Tuấn An và Vì Trinh: má bên phải nè, má bên trái nè, và đặc biệt nữa là ở môi nè. Nếu như trao nụ hôn ở má bên phải á, thì sau này Tuấn An và Vì Trinh đó là sẽ sinh được là 7 trai và 1 gái, mà hôn bên trái á, thì sẽ sinh được là 6 gái và 1 đứa con trai. Nhưng mà đặc biệt là hôn ở môi nha, thì sẽ sinh được 1 trai và 1 gái. Rồi bây giờ Tuấn An và Vì Trinh sẽ chọn nè. Thôi giờ Tuấn An chọn cho mình đi. Số nhiều. Tuấn An là thích số nhiều quý vị ơi. Vậy là vậy chắc không hết quá. Giờ theo Việt Trinh thì giờ nên trao nụ hôn ở đâu mà Việt Trinh? Em cũng thích số nhiều á. Thích số nhiều luôn quý vị ơi. Thôi bây giờ thôi, anh đề nghị thôi giờ mình hôn ở giữa đi ha, ở môi. Rồi, ha, được em quý vị. Và bây giờ trước khi thực hiện cái nghi thức này thì anh đề nghị những cái bé nào mà chúng ta dưới 18 tuổi á thì phải vui lòng là phải nhắm mắt lại trong 1 phút 30 giây để dành cho cái giây phút thi trên sân khấu nha. Và bây giờ chúng ta sẽ vỗ tay để động viên tinh thần cho hai bạn nha quý khách. Xin mời hai đôi dâu chúng ta cùng đứng đối diện nhau. Đôi tay của cô dâu á thì để lên cái bờ vai rộng mở của chú rể, còn chú rể thì để đôi tay của mình vào vòng eo thon thả của cô dâu. Và xin mời và quý vị ơi, hãy vỗ tay thật là lớn cho nụ hôn càng dài và có ý nghĩa thêm. 1, 2, 3 dừng môi kề môi, truyền cho nhau hơi thở, kìm ái tình nặng nợ với nhân gian. Xung quanh mây gió cũng ngập tràn, niềm hạnh phúc cài đang trong hơi thở. Niềm hạnh phúc có cài đang trong hơi thở không cô dâu?
có niềm hạnh phúc ngài đang trong hơi thở quý vị ơi. Nhân vừa rồi cái nghi thức trao đủ hôn cũng đã khép lại phần lễ ra mắt của Đô Phi Hương ngày hôm nay. Một lần nữa xin thay mặt cho tất cả quý vị khách quý xin gửi lời chúc đến đôi bạn sắc cầm thủy chung, sinh con thì trai gái thật nhiều, con trai thì túng tú giống cha, con gái thì mỹ miều giống mẹ, suốt đời hạnh phúc bên nhau, gia đình hạnh phúc bên nhau trọn đời. Chúc cho quý vị khách mời vui tươi hạnh phúc, đời đời an khang, tương lai no ấm giàu sang, công danh sự nghiệp vững vàng đi lên. Và một lần nữa xin thay mặt cho gia đình chủ hôn cũng như dịch vụ nhạc sống Hoàng Phúc và nhà hàng tiệc cưới Trọng Đạt xin gửi lời chúc đến tất cả quý vị lúc phúc lộc song toàn và làm ăn phát tài. Dân và nghi thức của lễ ra mắt đến đây là kết thúc. Sau đây xin mời Đô Nguyên Lương cùng tiến về các bàn tiệc để tiếp đón các vị khách quý ngày hôm nay. Tôi thức giấc lóng ngóng chờ ai, mong một mai anh tới mang theo điệu hò đưa ra. Mai đến ta về chung nhà, em sẽ lo trông dâu, nấu những bát cơm chiều chờ anh thế thôi. Trên dưới vui mừng ngày mình cùng chung đôi là ngày hai lăm ta uống rượu giáo bôi. Mình ở bên nhau cuộc đời vui lắm nha. Mâm bạn đầy mồi, đồ ăn vừa nóng vừa thổi. Xe chở cả hàng đoàn, theo anh về em sẽ không còn cực khổ. Nói là làm vô cái tính anh đàng hoàng, pháo hoa bấm nút là nổ. Bông kiên vàng bạc nặng cổ, người chúc đến hàng ngàn, cúi đầu ba lạy quỳ trước bàn thờ tổ. Cho em làm bà hoàng, xe nào em thích đổ đâu thì đổ. Em hỏa thì thổ, nhà là phải có ruby vì hổ. Nhớ đã hứa sẽ cưới rồi nhà, hết năm nay mà không thấy là tôi mách ba bà mà ngành giờ. Tới tôi thức giấc lóng ngóng chờ ai à, mong một mai anh tới mang theo điệu hò đưa ra. Mai đến ta về chung nhà, em sẽ lo trông dâu, nấu những bát cơm chiều chờ anh thế thôi. Trên dưới vui mừng ngày mình cùng chung đôi là ngày hai lăm ta uống rượu giáo bôi. Mình ở bên nhau cuộc đời vui lắm nha.
rụng đồng, ruộng bao la lúa thơm là em thương bấy nhiêu anh hơn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Không mong cao sang, chỉ mong ngày kết duyên cao trọng. Mong cho mai sau ta luôn bên nhau, nghĩa vợ chồng sắc son bền lâu. Từng ngày em ngóng trông, trông ngóng đến ngày em về làm dâu má anh. Đừng buồn, đừng rầu, đừng lo, có em đây mà em hiền. Ba em không khó, anh có chi lo. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo, ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Ba em quay anh rồi, em không lấy anh em làm sao. Anh là trai đi đường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe đây, em thương anh lắm lo mình ơi. Yêu đương cho lắm rồi cũng chia tay à? Gặp đã là duyên, thôi mình sẽ cái phận. Bên nhau tuổi trẻ đến già không hối hận. Anh yêu em, ba chưa dễ ẹt, ai nói mà không được. Như anh nè, lấy anh không? Chào cao anh đưa tới dạm hỏi em về rồi chọn ngày lành. Xe hoa váy cưới, dọn dẹp cửa nhà đón mừng cô dâu mới nào là rượu hồng. Này là nhẫn cưới, gói gọn tình mình chân thành tuổi đôi mươi. Cầm tấm thiệp hồng xe duyên kết lối, tên chúng mình có cả ngày thành đôi. Cổng cưới hoa vàng ngập tràn cho ngày cưới, chỉ chờ anh rước nàng từ Sài Thành về nhà rồi. Rộn ràng ngày thành hôn của đôi ta, cô chú bác gì sau ngày hôm nay có thêm cháu dâu luôn nha. Chần chờ làm gì, chồng ơi tới luôn anh cứ chơi hết mình. Xinh quá thì có em lò. Đám cưới tưng bừng ngập tràn làng trên xóm dưới vui mừng. Ba má hai bên nâng ly chúc nhau vui hòa chung. Vì là vì bên anh mừng anh băng qua cánh đồng xanh. Đồng xanh chấm chứa tình em trọn một đời dành cho anh mãi. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Mà em quay anh rồi em không ấy anh em làm sao. Anh là trai đi đường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, lời em nói nghe em thương anh lắm lo mình ơi. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Mà em khoái anh rồi em không lấy anh em làm sao. Anh là trai đi đường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là